Rộ tin nhà máy điện hạt nhân Trung Quốc bị rò rỉ, Mỹ liền tổ chức nhiều cuộc họp về vấn đề này. Sau tuyên bố chung của G7 rằng Trung Quốc đang vi phạm nhân quyền nghiêm trọng, Đại sứ quán Trung Quốc tại Anh giận dữ đáp lời, G7 vu khống, thâm độc, nhắc lại nguyên tắc 30, không được can thiệp công việc nội bộ, không được vu khống danh tiếng và không được xâm phạm lợi ích của Bắc Kinh. Giải quyết với G7 chưa xong, Trung Quốc tiếp tục bị NATO réo tên. Tổng thư ký tổ chức này kêu gọi ban hành sách lược đối phó cứng rắn hơn với Bắc Kinh. Không những thế, Campuchia còn bác tin cho rằng Trung Quốc thu thập dữ liệu theo dõi cá nhân. Các thông tin đáng chú ý khác, Bộ trưởng Pháp nói căng thẳng hậu Brexit là phép thử với châu Âu. Nhật Bản đơn phương hủy bỏ kế hoạch tổ chức hội đàm cấp cao với Hàn Quốc. Hàn Quốc thí điểm các chuyến bay quốc tế không điểm đến. Người dân Hàn Quốc chuẩn bị cho Tết Đoan Ngọ. Và đây là FBNC Thế giới hôm nay. Quang Huy xin được gửi lời chào đến với tất cả quý vị. Đây là FBNC Thế giới hôm nay. Mở đầu chương trình với thông tin. Mới đây CNN đã dẫn lời các quan chức Mỹ và tài liệu liên quan cho biết chính phủ Mỹ trong tuần vừa qua đã xem xét thông tin về rò rỉ ở nhà máy điện hạt nhân Đài Sơn thuộc tỉnh Quảng Đông Trung Quốc, trong khi phía Trung Quốc khẳng định các chỉ dấu môi trường vẫn bình thường. Trước đó thì công ty Framatome của Pháp sở hữu một phần nhà máy và hỗ trợ vận hành đã cảnh báo về mối đe dọa phóng xạ sắp xảy ra tại nhà máy này. Một nguồn tin tiết lộ rằng chính quyền Tổng thống Joe Biden nhận định nhà máy điện hạt nhân ở Trung Quốc vẫn chưa ở cấp độ khủng hoảng. Tuy nhiên, có một điều bất thường là một công ty nước ngoài lại đơn phương tiếp cận chính phủ Mỹ để nhờ hỗ trợ, trong khi đối tác thuộc sở hữu nhà nước Trung Quốc vẫn chưa xác nhận xảy ra sự cố. Mỹ có thể rơi vào tình huống khó xử nếu vụ rò rỉ tiếp tục xảy ra hay trở nên nghiêm trọng hơn mà không được sửa chữa. Hội đồng An ninh Quốc gia NSC của Mỹ tuần trước đã họp để xem xét thông tin về nhà máy trên. Theo các nguồn tin, chính phủ Mỹ đã thảo luận với chính phủ Pháp và với các chuyên gia Bộ Năng lượng. Phía Mỹ cũng đã liên hệ với chính phủ Trung Quốc nhưng chưa rõ thông tin chi tiết. Chính phủ Mỹ từ chối đưa ra đánh giá, nhưng các quan chức NSC, Bộ Ngoại giao và Bộ Năng lượng khẳng định rằng nếu có nguy cơ cho người dân Trung Quốc, Mỹ sẽ buộc phải công khai theo các hiệp định liên quan đến sự cố hạt nhân. Trong khi đó, Tập đoàn Điện hạt nhân Trung Quốc CGN ra thông cáo vào tối 13 tháng 6, khẳng định rằng các chỉ dấu môi trường của nhà máy điện hạt nhân Đài Sơn và khu vực lân cận là bình thường. CGN không đề cập đến bất cứ sự cố hay vụ rò rỉ nào tại nhà máy trên, mà khẳng định nhà máy đáp ứng các yêu cầu theo quy định an toàn hạt nhân và thông số kỹ thuật nhà máy điện hạt nhân. Vào ngày 14 tháng 6 vừa qua, Đại sứ quán Trung Quốc tại Anh cho rằng tuyên bố chung của G7 về loạt vấn đề Trung Quốc là hành vi can thiệp nội bộ và kêu gọi nhóm này ngừng vu khống. Đại sứ quán nhấn mạnh không được can thiệp công việc nội bộ, không được vu khống danh tiếng và không được xâm phạm lợi ích của Trung Quốc. Lãnh đạo các nước G7 đã ra tuyên bố chung về các vấn đề nhân quyền ở khu vực Tân Cương, kêu gọi Hồng Kông giữ mức độ tự chủ cao và nhấn mạnh tầm quan trọng của hòa bình ổn định trên eo biển Đài Loan. Những điều này đều là những vấn đề hết sức nhạy cảm đối với Trung Quốc. Đại sứ quán Trung Quốc tại Anh cho biết rất không hài lòng và kiên quyết phản đối việc G7 đề cập đến các vấn đề này. Cơ quan này cáo buộc tuyên bố chung của G7 bóp méo sự thật và phơi bày ý đồ thâm độc của một số nước như Mỹ. Cơ quan này cũng khẳng định trong khi đại dịch Covid-19 vẫn hoành hành và nền kinh tế toàn cầu phát triển chậm chạp, cộng đồng quốc tế cần đoàn kết và hợp tác thay vì chia rẽ. Đối với tranh cãi về điều tra nguồn gốc Covid-19, Đại sứ quán Trung Quốc kêu gọi không nên chính trị hóa điều này. Và cũng trong ngày 14 tháng 6, trước thềm thượng đỉnh NATO tại Brussels của Bỉ, Tổng thư ký Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO, ông Jens Stoltenberg cũng đã nhấn mạnh rằng Trung Quốc có ngân sách quốc phòng lớn thứ hai thế giới, lực lượng hải quân hiện quy mô nhất và thi hành chính sách đầu tư mạnh mẽ vào chuỗi cung ứng quân sự. Tuy nhiên, Bắc Kinh lại không chia sẻ cùng giá trị với NATO. Vì thế, NATO cần phải phát triển một chính sách mới theo hướng cứng rắn hơn. Bên cạnh đó, thì ông Stoltenberg cũng còn đưa ra một bình luận khác mang tính chủ quan rằng khi một quốc gia làm điều gì đó gây phật ý, Trung Quốc lại hành xử theo những cách quá khích. Theo Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg, Trung Quốc không chia sẻ cùng giá trị. Đó là lý do thúc đẩy NATO phát triển một chính sách mới theo hướng cứng rắn hơn. Những lời nhận xét này được đưa ra sau khi hội nghị G7 vào thời điểm kết thúc ở London đã thể hiện lập trường tập thể mạnh mẽ hơn trước Trung Quốc, đồng thời kêu gọi chính quyền Bắc Kinh hãy đảm bảo tự do hàng hải tại Biển Đông. Ông Stoltenberg cũng nhắc nhở các nước cần đối phó với Trung Quốc trong những vấn đề chung khác như biến đổi khí hậu và kiểm soát vũ khí. Không những thế, vừa qua, Bộ Bưu chính Viễn thông và Bộ Y tế Campuchia ra thông báo bác bỏ cáo buộc rằng Trung Quốc đang thu thập dữ liệu theo dõi cá nhân của người dân Campuchia thông qua chiến dịch triển khai ứng dụng quét mã QR Stop Covid mà chính phủ Campuchia đang thực hiện. Bộ tuyên bố những thông tin này chỉ là bịa đặt.
Chính quyền Campuchia khẳng định rằng ứng dụng mã QR Stop Covid không chỉ được sử dụng ở Campuchia mà còn được sử dụng ở nhiều nước trong khu vực và trên thế giới để góp phần ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh Covid-19. Hệ thống này chỉ ghi lại số điện thoại chứ không thu thập dữ liệu cá nhân hoặc theo dõi di chuyển của người dùng. Trước đó, vào ngày 10 tháng 6 vừa qua, tờ Asia Times cho biết Đại sứ Trung Quốc tại Campuchia, Vương Văn Thiên đã gặp các quan chức Campuchia yêu cầu được tiếp cận dữ liệu của hệ thống mã QR Stop Covid với lý do để giúp Bắc Kinh giám sát người đi lại giữa hai nước. Tuy nhiên, bài báo cho rằng mục đích Trung Quốc tìm cách truy nhập dữ liệu này nhiều khả năng để phục vụ hoạt động gián điệp hơn là kiểm soát dịch bệnh. Truyền thông nhà nước Myanmar mới đây đã đưa tin chính quyền nước này đã tiến hành bắt giữ cựu lãnh đạo đứng đầu chương trình tiêm chủng Covid-19 của Myanmar với cáo buộc bắt tay hợp tác với những người chống đối với chính quyền quân sự. Tờ Global Newsline của Myanmar cho biết, cựu lãnh đạo chương trình tiêm chủng Covid-19 của nước này, bà Hak Ta Lim bị bắt vào ngày 10 tháng 6 không những vì tham gia vào các phong trào phản đối chính phủ đương nhiệm mà còn thông đồng với chính phủ thống nhất quốc gia. Hiện đã bị chính quyền quân sự coi là tổ chức cực đoan, hiện bà cùng với 11 bác sĩ khác phải đối mặt với tội danh chống đối chính phủ và thông đồng với tổ chức bất hợp pháp kích động dân chủ. Tại Myanmar, hệ thống y tế và các chiến dịch phòng chống đại dịch Covid-19 đã sụp đổ kể từ khi cuộc chính biến xảy ra vào ngày 1 tháng 2. Nhiều cuộc đình công chống đối chính phủ quân sự do các bác sĩ và nhân viên y tế Myanmar tổ chức đã khiến ngành y tế nước này lâm vào tình trạng tê liệt, hàng chục người đã bị bắt và hàng trăm người khác bị truy nã. Bộ trưởng Đối ngoại phụ trách vấn đề châu Âu của Pháp mới đây cho biết các căng thẳng giữa EU và chính phủ Anh của Thủ tướng Boris Johnson liên quan đến hậu Brexit hiện tại thực sự là phép thử lớn đối với toàn khối. Căng thẳng hậu Brexit hiện nay giữa Vương quốc Anh và EU đã phủ một phần bóng đen lên các kết luận ở hội nghị thượng đỉnh G7 vừa kết thúc, vì Anh cáo buộc Pháp có những quan điểm không chuẩn mực khi cho rằng Bắc Ireland không phải một phần của Vương quốc Anh. Bộ trưởng phụ trách vấn đề đối ngoại với EU của Pháp, ông Paul, đã nói với đài phát thanh Euro One rằng Thủ tướng Boris Johnson nghĩ rằng ông ấy có thể ký một thỏa thuận với EU mà không thực sự có sự tôn trọng qua lại giữa hai bên. Đây là phép thử lớn với châu Âu. Tôi muốn nói với người dân Anh rằng các cam kết về Brexit phải được tôn trọng. Nếu nó không được thực thi nghiêm túc, các biện pháp trả đũa sẽ được cân nhắc. Được biết, trong cuộc hội đàm tại hội nghị G7 vừa rồi, Thủ tướng Anh Boris Johnson đã hỏi Tổng thống Pháp rằng ông nghĩ sao nếu xúc xích của thành phố Toulouse không được phép bán tại các siêu thị của thủ đô Paris. Thủ tướng Anh muốn nhắc đến cáo buộc của London rằng EU đang ngăn cản Anh bán các mặt hàng thịt đông lạnh tại Bắc Ireland. Giải thích về vấn đề trên, Bộ trưởng Paul nói tiếp, tại khu vực Bắc Ireland có vấn đề với một số mặt hàng xuất khẩu. Vì sao? Khi bạn đã rời khỏi EU, sẽ có một số hàng rào thuế quan cần dựng lên. Chúng tôi không nói rằng nước Anh có thể xuất khẩu một số mặt hàng sang Cộng hòa Ireland, một thành viên EU, mà không có giới hạn gì cả. Các cam kết về Brexit đã nói rõ về vấn đề này. Vừa qua, Bộ Thống nhất Hàn Quốc đã kêu gọi Triều Tiên tôn trọng tinh thần hòa giải và đáp lại lời kêu gọi đối thoại trước lễ kỷ niệm hội nghị thượng đỉnh đầu tiên giữa hai miền Triều Tiên. Vào ngày 15 tháng 6 tại hội nghị thượng đỉnh ở Bình Nhưỡng giữa Tổng thống Hàn Quốc, khi đó là ông Kim Dae-jung và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-il, hai bên đã ra tuyên bố chung. Phát biểu trong một cuộc họp báo thường kỳ, người phát ngôn Bộ Thống nhất Hàn Quốc bà Lee Jong-ju nhấn mạnh, chính phủ Hàn Quốc sẽ tiếp tục thực hiện các thỏa thuận của mình với Triều Tiên, trong đó có tuyên bố ngày 15 tháng 6 là nỗ lực hết sức để thúc đẩy tiến trình hòa bình trên bán đảo Triều Tiên. Chúng tôi kêu gọi Triều Tiên quay trở lại với tinh thần của tuyên bố ngày 15 tháng 6 và đáp lại những lời kêu gọi đối thoại và hợp tác liên triều. Bà Lee Jong-ju nhận định việc ký tuyên bố vào ngày 15 tháng 6 năm 2000 là một sự kiện lịch sử, mở ra kỷ nguyên mới cho sự hòa giải giữa hai miền Triều Tiên và đặt nền móng cho tiến trình hòa bình trên bán đảo. Hàn Quốc sẽ kỷ niệm sự kiện này trong tuần này với một số hoạt động của các tổ chức khác nhau, nhưng không có sự kiện chính thức nào được chính phủ tổ chức. Vào ngày 14 tháng 6 vừa qua, một quan chức Bộ Ngoại giao Hàn Quốc cho biết Nhật Bản đã đơn phương hủy cuộc họp thượng đỉnh giữa hai bên, được lên kế hoạch diễn ra bên lề hội nghị thượng đỉnh nhóm các nước công nghiệp phát triển hàng đầu thế giới G7 ở Anh. Và theo quan chức này, lý do là kế hoạch tập trận của Seoul tại quần đảo Dokdo, nơi Nhật Bản cũng tuyên bố chủ quyền và gọi là Takeshima. Trong ngày 14 tháng 6, các nguồn tin từ chính phủ và quân đội Hàn Quốc cho biết, nước này có kế hoạch tổ chức cuộc tập trận thường niên quanh đảo Dokdo vào ngày 15 tháng 6 với sự tham gia của Hải quân, Không quân và Cảnh sát biển. Quan chức Bộ Ngoại giao Hàn Quốc trên bày tỏ rất tiếc về quyết định hủy hội đàm của phía Nhật Bản. Thay vì tiến hành hội đàm chính thức, hai nhà lãnh đạo đã chào hỏi và trao đổi ý kiến. Đây là lần đầu tiên Tổng thống Moon Jae-in và người đồng cấp Nhật Bản Yoshihide Suga gặp trực tiếp kể từ khi ông Suga nhậm chức vào tháng 9 năm 2020.
Quan hệ giữa Seoul và Tokyo đã ở mức thấp nhất trong những năm gần đây vì các vấn đề lịch sử và ngoại giao đã lan sang lĩnh vực kinh tế và quân sự. Căng thẳng leo thang khi quần đảo tranh chấp này xuất hiện trên bản đồ lộ trình của lễ rước đuốc Olympic Tokyo. Vừa qua, Thủ tướng Úc Scott Morrison đã thông báo vừa ký kết các thỏa thuận phát triển công nghệ giúp đạt được một tương lai không phát thải ròng đối với Nhật Bản và Đức. Trước đó, vào ngày 13 tháng 6 vừa qua, bên lề hội nghị thượng đỉnh các nền kinh tế phát triển nhất thế giới G7 được tổ chức tại Cornwall của Anh, ông Morrison cũng đã gặp Thủ tướng Nhật Bản Yoshihide Suga. Hai bên cũng đã công bố quan hệ đối tác về khử carbon thông qua công nghệ. Thủ tướng Úc Scott Morrison thông báo vừa ký kết các thỏa thuận phát triển công nghệ giúp đạt được một tương lai không phát thải ròng với Nhật Bản và Đức. Tuyên bố chung đưa ra sau cuộc họp cho biết Úc và Nhật Bản sẽ đẩy nhanh việc phát triển và thương mại hóa các công nghệ, ít phát thải và không phát thải càng sớm càng tốt, bao gồm sản xuất khí tự nhiên hóa lỏng phát thải thấp, nhiên liệu sạch ammoniac, hydro sạch và thu giữ sử dụng và lưu trữ carbon. Tuyên bố cho biết thêm rằng Nhật Bản tái khẳng định cam kết chuyển đổi sang không phát thải ròng vào năm 2050. Úc tái khẳng định cam kết đạt không phát thải ròng càng sớm càng tốt, sớm nhất là vào năm 2050. Càng ngày, nhà lãnh đạo Úc cũng có cuộc họp với Thủ tướng Đức Angela Merkel và công bố Hiệp định Hydro nhằm tăng cường hợp tác trong đổi mới công nghệ, nghiên cứu, phát triển và triển khai để xây dựng ngành công nghiệp Hydro toàn cầu. Vào thứ Hai ngày 14 tháng 6 vừa qua, một số công ty hàng không lớn của Nhật Bản đã bắt đầu triển khai tiêm phòng Covid-19 cho nhân viên của mình. Một số cái tên có thể kể đến là Japan Airlines với kế hoạch tiêm phòng cho 36.000 nhân viên, trong khi All Nippon Airways ANA có kế hoạch tiêm phòng cho 46.500 nhân viên. Vào thứ Hai, đại diện hãng hàng không Japan Airlines cho biết công ty đã tiêm mũi vaccine Moderna đầu tiên cho khoảng 190 nhân viên. Bộ trưởng Cơ sở Hạ tầng Đất đai, Giao thông và Du lịch Nhật Bản Kazuyoshi Akaba cho biết, việc tiêm chủng cho các công ty lớn ban đầu dự kiến bắt đầu vào ngày 21 tháng 6, nhưng ông đã yêu cầu các hãng hàng không bắt đầu càng sớm càng tốt. Nhật Bản đang chạy đua để tăng tốc độ tiêm chủng trước khi Thế vận hội Tokyo diễn ra vào tháng 7. Tiến trình tiêm chủng của Nhật Bản tụt hậu khá nhiều so với các nền kinh tế lớn khác trên thế giới. Cho đến nay chỉ tiêm được ít nhất một mũi cho khoảng 12% dân số. Trong cuộc bầu cử địa phương ở Phần Lan vừa qua, đảng Liên minh Quốc gia đối lập theo đường lối trung hữu đã giành chiến thắng. Với 100% số phiếu được kiểm, đảng Liên minh Quốc gia đã giành được số phiếu ủng hộ nhiều nhất với 21,4% số phiếu bầu. Tiếp đó đến đảng Dân chủ xã hội của Thủ tướng Sanna Marin với 17,4% số phiếu bầu. Đảng Finns theo đường lối dân tộc vốn có tư tưởng cứng rắn phản đối làn sóng nhập cư và bài trừ Liên minh châu Âu EU về thứ tư với 14,5% số phiếu, sau đảng Trung tâm về vị trí thứ ba. Trong cuộc bầu cử địa phương lần này, cử tri Phần Lan bầu trong số hơn 30.000 ứng cử viên để chọn ra các thành viên của hơn 300 hội đồng địa phương trên cả nước. Thưa quý vị, trong bối cảnh đại dịch Covid-19 gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới ngành vận tải hàng không thế giới, một số hãng hàng không đã triển khai những dịch vụ hoàn toàn mới để thúc đẩy hoạt động kinh doanh. Và tại Hàn Quốc thì gần 16.000 người đã sử dụng dịch vụ trải nghiệm các chuyến bay quốc tế không điểm đến do các hãng hàng không Hàn Quốc cung cấp kể từ khi dịch vụ được triển khai vào cuối năm ngoái. Theo số liệu do Cơ quan Hải quan Hàn Quốc công bố ngày 14 tháng 6, tổng cộng đã có gần 16.000 hành khách sử dụng dịch vụ cung cấp tổng cộng 152 chuyến bay quốc tế trải nghiệm, được thiết kế hành trình đặc biệt chỉ bay trên không, không có điểm đến, trong khoảng thời gian từ tháng 12 2020 đến tháng 5 2021. Trong khoảng thời gian này, lượng sản phẩm miễn thuế được tiêu thụ đạt trị khoảng 20 triệu đô. Hiện nay, nước này có 7 hãng hàng không triển khai dịch vụ trên, trong đó có cả những hãng hàng không hàng đầu như Korean Airlines Co. và Asiana Airlines ENC. Và Asiana Airlines In, hãng hàng không giá rẻ như Air Busan Co. khai thác nhiều chuyến bay nhất với 35 chuyến. Tiếp theo là đối thủ Jeju Air Co. với 34 chuyến và Jin Air với 33 chuyến. Chính phủ Hàn Quốc cho phép mô hình này được hoạt động đến cuối năm 2021 nhằm hỗ trợ ngành hàng không và hàng miễn thuế khắc phục những hậu quả của đại dịch Covid-19. Tết Đoan Ngọ là một phong tục lễ Tết Á Đông và gắn liền với quan niệm về sự tuần hoàn của thời tiết trong năm. Một số nước chịu ảnh hưởng văn hóa nho giáo như là Trung Quốc, Việt Nam, Nhật Bản, Hàn Quốc cũng đón Tết này. Tuy nhiên ở mỗi quốc gia thì Tết Đoan Ngọ lại được biến tấu và mang những ý nghĩa văn hóa nội hàm khác nhau. Tại Hàn Quốc, Tết Đoan Ngọ được gọi là Dano, là một trong 3 lễ hội truyền thống lớn nhất trong năm của người dân nước này. Hội Liên Hiệp Quốc công nhận Tết Đoan Ngọ vào ngày 5 tháng 5 là di sản văn hóa phi vật thể của Hàn Quốc.
Trong tiếng Hàn, Tết Đoan Ngọ được gọi là Dano hay Suritno, tuy không phải ngày quốc lễ và được kỷ niệm với quy mô lớn như Tết Trung thu Chuseok hay Tết Nguyên đán Seolla, nhưng Tết Đoan Ngọ cũng có ý nghĩa rất lớn trong đời sống văn hóa tinh thần của người Hàn Quốc từ xưa đến nay. Tại Hàn Quốc, Tết Đoan Ngọ diễn ra vào ngày 5 tháng 5 âm lịch. Đây là dịp để mọi người nghỉ ngơi, ca hát, vui chơi sau một vụ mùa bội thu, chuẩn bị cho một vụ mùa mới hứa hẹn sẽ mang lại nhiều sản lượng và chất lượng hơn. Theo quan niệm của người Hàn Quốc, số 5 tượng trưng cho sức mạnh, sự cường tráng. Vì vậy, Tết Đoan Ngọ ở Hàn Quốc diễn ra vào ngày 5 tháng 5 mang theo ý nghĩa cầu nguyện cho một mùa màng bội thu, không bị sâu bệnh phá hoại. Vào dịp này, con cháu dù làm ăn xa xôi mấy cũng cố thu xếp để về quây quần cùng gia đình. Một thông tin về thời tiết tại Mỹ, thưa quý vị, theo Reuters thì nông dân trên khắp các bang ở phía Tây của nước này đang tỏ ra rất lo ngại rằng mùa vụ năm nay có thể bị ảnh hưởng nghiêm trọng khi hầu hết các nơi trong khu vực đang bị bao trùm bởi nạn hạn hán. Các bang California, Tây Bắc Thái Bình Dương, đại bồn địa đến các bang Nevada, Oregon, Utah cùng nhiều bang phía Tây Nam là Arizona và Mexico đang bị chịu tác động nặng nề bởi trận hạn hán năm nay. Tính đến nay, mức hạn hán ở 1/4 diện tích miền Tây nước Mỹ đạt mức cao nhất trong một thập kỷ qua, khiến giới chức địa phương phải ban bố tình trạng khẩn cấp. Nhiều chuyên gia cảnh báo trận hạn hán này có nguy cơ gây ra tình trạng thiếu nước trên diện rộng, hỏa hoạn và tác động lớn đến mùa màng sản xuất. Hiện lực lượng cứu hỏa địa phương đang phải đối mặt với tình trạng ngày càng tồi tệ hơn vào mùa hè này khi đã có gần 10.000 đám cháy xảy ra trong thời gian vừa qua, thiêu rụi hơn 1,7 triệu hectare rừng trong khu vực. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại FBNC Thế giới hôm nay. Còn Huy xin được cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.